Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Sắp tới giỗ tổ Hùng Dương, đồng thời cũng nhận được yêu cầu. Vì vậy Diễm chia sẻ công thức bánh dày ngọt. Bánh dày ngọt này nếu mà làm đúng thì mình sẽ phải nấu nếp rồi mình giã ra cho thiệt là nhuyễn mịn. Nhưng mà mình làm ở nhà để nhanh và đơn giản hơn đó, thì mình có thể dùng bột nếp pha sẵn. Và mình pha làm sao để cho bánh mềm dẻo thiệt là lâu. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh dày ngọt này với Diễm nha. Để làm nhân bánh thì Diễm chuẩn bị ở đây là 100g đậu xanh, mình vo rửa cho sạch nha. Nước thì mình sẽ cho 400ml. Và để cho cái nhân đậu nó được đậm đà, mình cho thêm 2g muối. Rồi bây giờ mình bắt nồi đậu xanh này lên bếp và mình nấu cho nó sôi. Mình cứ để cái lửa lớn nha. Nấu đậu này thì mình không có cần ngâm đậu ha. Diễm thì Diễm nấu như vậy thôi, đỡ mất thời gian mình phải ngâm đậu mà đậu vẫn mềm. Khi mà mình thấy nước sôi nè thì mình hạ xuống lửa trung bình. Rồi mình hớt bọt cho sạch. Mình sẽ giữ cái lửa trung bình, mình nấu đậu cho nó cạn nước bớt đó. Lượng nước còn xăm xắp mặt đậu thì Diễm thấy cái đậu mình nấu xong mình làm nhân nó sẽ ngon. Mình đừng có để cho nước nó rút cạn quá thì cái đậu nó dễ bị khô. Đó, như vậy thì Diễm thấy được nè. Mình sẽ đậy nắp lại rồi mình hạ cái lửa nhỏ nha. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm sẽ để số 3 và mình nấu ở lửa nhỏ này trong vòng 20 phút. Sau khi nấu xong thì Diễm thấy mình nên đợi từ 20 cho tới 30 phút thì mình hãy mở cái nắp ra. Như vậy đậu nó không có bị dính ở dưới cái đáy nồi. Đó, cái này là Diễm đã nấu được gần 1 tiếng nè. Đậu mình thấy nó nở tơi mềm như vậy thì làm nhân nó dẻo, nó ngon. Mình để sang ngày cái nhân nó cũng không có bị khô. Diễm nấu thì Diễm cân lại được là 320g nha. Lấy một cái chảo, Diễm cho vào 100g dừa sợi. Dừa sợi này thì Diễm mua loại đông đá nha. Mình lấy ra mình để tan là mình làm được. Nếu mà mình có dừa, nó dừa rám mình nạo thì nó lại càng ngon hơn. Diễm cho vào đây 75g đường. Rồi bây giờ mình trộn cho đường nó thấm đều với lại dừa. Trộn đều xong rồi, mình sẽ bắt cái chảo này lên bếp và mình sên dừa tí xíu. Như vậy để cho cái nhân khi mà mình để lâu cái dừa nó không có bị hư. Đầu tiên mình cứ để lửa lớn nha. Khi mà mình thấy bắt đầu dừa nó sôi nhẹ lên như vậy thì mình hạ xuống lửa trung bình. Rồi bây giờ mình giữ ở cái lửa trung bình này, mình rim dừa trong khoảng thời gian là 3 phút. Mình rim như vậy dừa nó cũng thấm cái ngọt của đường nó ngon hơn. Đó, sau 3 phút thì mình thấy dừa nó sệt như vậy. Diễm sẽ lấy đậu xanh hồi nãy mình nấu chín đó, mình cho vào hết luôn nha. Và để cho cái nhân nó được mềm lâu đó, mình cho thêm 25g dầu ăn. Diễm dùng dầu hơi hướng dương. Rồi bây giờ mình cứ xào nhân thôi. Cái nhân này thì xào rất là nhanh nha. Tại vì mình không phải xào cho nó thiệt là nhuyễn mịn. Mình chỉ cần xào cho nó săn lại tí xíu thôi. Đừng có nên xào khô quá thì cái bánh mà mình để nguội đó, cái nhân nó cứng lại không có được ngon. Đó, khi mà mình thấy nó đặc hơn tí xíu nè, thời gian cũng nhanh lắm, khoảng 5 phút à. Như vậy thì mình nhắc khỏi bếp được. Nhắc khỏi bếp thì Diễm sẽ cho thêm vào đây 1 muỗng cà phê tinh chất vani để cho cái nhân nó thơm hơn. Nếu mà mình có cân thì mình có thể cân lại cái nhân này. Diễm cân chính xác là 460g ha. Nếu mà mình thấy cái nhân cái cân nặng nó nhẹ hơn, tức là cái nhân nó bị khô đó, mình có thể thêm nước rồi mình xào sơ lại. Mình lấy màng bọc thực phẩm nè, mình đậy kín rồi mình để ở đây cho nhân nó nguội rồi mình mới mang vào viên nha. Bây giờ mình đi chuẩn bị phần bột. Công thức này mình cần 400g bột nếp. Bột nếp Diễm dùng hiệu của Thái Lan nha. Mình nên chọn cái bột nếp ngon thì cái bánh nó mới dẻo, nó mới thơm. Diễm cho thêm vào đây là 20g bột năng. Bột năng thì Diễm cũng dùng hiệu của Thái Lan. Bột năng sẽ giúp cho cái bánh nó dai và nó mềm hơn khi mà mình để nguội. Rồi mình dùng cái phối lòng đó, mình trộn cho bột năng và bột nếp nó thiệt là đều với nhau. Và để cho cái bánh nó giữ sang ngày mà nó không có bị xeo hoặc là bị cứng lại thì Diễm thấy mình nên cho thêm tí xíu khoai tây, không có nhiều ha. Khoai tây thì mình cứ mang mình luộc thôi. Thời gian luộc một cái củ khoai tây nhỏ như vậy thì khoảng từ 12 cho tới 15 phút. Mình dùng đũa đó mình xiên vào, mình thấy dễ dàng. Đó là khoai nó đã chín ngon. Mình cần cái lượng khoai tây nấu chín là 50g nha, bỏ cái vỏ đi. Sau đó Diễm cho thêm vào 4g muối để cho cái vỏ bánh nó được đậm đà.
Về lượng nước thì Diễm cho 350ml. Mình có thể dùng nước ở nhiệt độ phòng hay là nước ấm đều được ha. Rồi mình sẽ xay nhuyễn cái hỗn hợp này. Nếu mà mình không có máy xay thì mình cứ tán cái khoai tây mình nghiền ra cho nó nhuyễn cũng được. Nhưng mà quan trọng là nó phải thiệt là nhuyễn ha, để nó đều với bột đó. Đó, rồi mình cứ cho từ từ vào trong bột như vậy, cho hết luôn cái lượng nước khoai tây này. Sau khi cho đều xong thì mình trộn sơ cho cái bột nó thấm với lại cái nước. Không có cần trộn kỹ ha. Rồi mình đeo bao tay vào và mình nhồi. Lúc này mình nhồi để cho cái khối bột nó kết dính lại. Và mình có thể điều chỉnh thêm nước nha. Sau khi Diễm nhồi, mình tém bột lại và mình thấy bột nó chưa có cái độ dẻo nè. Và nó còn khô. Vì vậy Diễm sẽ cho thêm vào đây 1 cho tới 2 muỗng canh nước. Cái bột này của Diễm thấy hơi cũ, vì vậy Diễm cho 2 muỗng canh ha. 2 muỗng canh là 30ml. Vậy tổng cộng cái lượng nước cho 400g nếp Diễm cho là 380ml. Đó, mình nhồi ha, mình nhồi khoảng từ 3 cho tới 5 phút cho cái bột nó thiệt là dẻo nè. Mình thấy nó chưa có mịn, nhưng mà mình cầm một cái cục bột nhỏ lên đó, mình bóp thì mình sẽ thấy nó rất là dẻo và nó mịn, nó mướt. Đó, như vậy, mềm nữa nha, không có khô, tại vì khô thì bánh đó mình làm mình để nguội nó không có được ngon. Rồi mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy kín bột lại để cho bột nghỉ 30 phút. Bây giờ mình đi vô viên nhân. Thì cái lượng nhân 460g Diễm sẽ chia ra làm 25 phần bằng nhau, thì mỗi viên nhân nó khoảng 16-17g. Đó, cái nhân này thì nó rất là mềm, Diễm lưu ý nha, như vậy nó mới ngon. Và mình cứ xe nhẹ nhàng thôi thì cái viên nhân nó sẽ tròn. Sau khi xe xong nếu mà mình muốn bắt bánh cho dễ, mình có thể cho nhân này vào trong tủ lạnh khoảng 30 phút. Để hấp bánh thì Diễm dùng cái xửng tre và Diễm lót bên dưới là một cái tờ giấy nướng bánh. Nếu mà mình có lá chuối thì mình cũng có thể lót bằng lá chuối ha. Hoặc là nếu mình có cái dĩa hay là mình có cái khay gì thì mình để lên mình hấp cũng được. Bột sau khi để nghỉ được 30 phút thì bây giờ mình gói nhân. Cái lượng bột này tổng cộng là 860g thì mình chia 25 phần bằng nhau. Mỗi cái viên bột nó khoảng từ 33 cho tới 34g. Mình sẽ vo cái viên bột lại, sau đó mình xe cho nó tròn ha. Không cần quá tròn cũng được, mình thấy cái viên bột nó mướt. Rồi mình ấn cho nó dẹp ra như vậy, vừa đủ để mình để cái viên nhân vô ngay giữa. Mình đừng có làm cho nó to quá thì lúc mà mình túm lại hơi khó và nó không có đều. Đó, cho nhân vào cái ngón cái thì mình giữ cái nhân rồi mình xoay thì mình sẽ túm cái bột lại rất là dễ dàng. Cái bánh này mình không cần phải tạo hình hay là mình xe cho nó đẹp ha. Tại vì khi mà mình hấp xong cái bánh nó mướt nhưng mà nó rất là mềm, mình cầm lên thì nó cũng không còn giữ được cái hình dạng tròn. Đó, mình làm như vậy. Hoặc là thêm một cách bọc nhân nữa thì Diễm sẽ xe tròn nè. Rồi Diễm ấn, Diễm tạo một cái lỗ ngay giữa. Rồi mình cứ xoay cái viên bột để mình nông nó ra. Mình tạo giống như là một cái phễu hay là một cái chén vậy đó. Rồi mình mới lấy nhân mình cho vào ngay giữa. Cái bột này Diễm lưu ý là nó mềm và cái nhân nó cũng mềm đó. Vì vậy mình tạo hình thì nó hơi khó hơn tí xíu. Đó, rồi mình cứ dùng cái ngón cái này mình giữ cái viên nhân rồi mình xoay thì mình sẽ túm bột lại được. Đó, sau khi túm xong thì mình sẽ xe lại tí xíu cho cái viên bột nó được mướt nha. Và để cho khi mà mình hấp cái viên bột nó mướt và nó không có bị dính thì Diễm sẽ lấy dầu ăn đó, Diễm thoa một cái lớp mỏng bên ngoài. Diễm có làm thử không thoa dầu, và thoa dầu thì nếu mà mình không thoa dầu khi mà mình lấy cái bánh ra nó dính vào cái tờ giấy nướng bánh rất là khó. Mình sẽ bọc nhân hết 25 viên bánh rồi mình mang đi hấp. Mình bắt sẵn một cái nồi nước sôi. Khi mà nước thiệt là sôi thì mình cho xửng hấp lên trên. Và cái bánh này mình sẽ hấp ở lửa trung bình, tức là luôn giữ cho cái nước sôi nha. Trong thời gian là 15 phút. Mình hấp kỹ tí xíu để cho cái bột nó mềm, nó dẻo mình để nguội vẫn ngon. Đó, sau 15 phút mình mở ra. Mình thấy bánh nó đã chín kỹ như vậy. Mình nhắc khỏi bếp và mình tiếp tục cho cái xửng bánh còn lại và mình hấp. Bánh nhắc ra khỏi bếp rồi thì Diễm thấy mình cũng nên lấy tí xíu dầu đó, mình thoa lên trên mặt bánh như vậy.
để giữ cho nó không có bị khô và khi mà mình cầm ăn á, nó không có bị dính cái tay. Và mình nên để cho bánh nó nguội khoảng từ 15 cho tới 30 phút nha, tại vì lúc này bánh nó rất là mềm và dẻo. Cái này là Diễm đã để nguội được 2 tiếng rồi nè. Đó, lúc mà mình cầm lên á, thì cái bánh nó mềm lắm, vì vậy mình không có giữ được cái hình dạng tròn. Mình ấn vào, cái nhân nó cũng mềm nữa. Và bánh này Diễm đã để thử ở nhiệt độ phòng 1 ngày, Diễm thấy vẫn ngon, không hề bị cứng. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh dày ngọt thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.